Nguyễn Bỉnh Khiêm, tiên tri về năm 2020 đến năm 2026. 500 năm trước Gia Cát Lượng, 500 năm sau Lưu Bá Ôn, nhiều người đã biết đến tài năng quân sự, chính trị và đặc biệt là khả năng tiên tri chuẩn xác không gì sánh được của Lưu Bá Ôn của Trung Quốc. Nhưng tại Việt Nam, sinh sau Lưu Bá Ôn chỉ 100 năm, cũng xuất hiện một thánh nhân lỗi lạc với tài năng không thua kém gì hai vị quân sư huyền thoại của đất Trung Hoa. Ông được mệnh danh là Gia Cát Lượng của Việt Nam. Đó chính là Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm. Xuất thân phi phàm. Nguyễn Bỉnh Khiêm, tên húy là Văn Đạt, sinh ngày 13 tháng 5 năm 1491, mất năm 1585, tự là Hạnh Phủ, hiệu là Bạch Vân Cư Sĩ. Nguyễn Bỉnh Khiêm là một trong những nhân vật có ảnh hưởng lớn nhất của lịch sử cũng như văn hóa Việt Nam trong thế kỷ 16. Sinh ra trong gia đình gia giáo. Đặc biệt, Nguyễn Bỉnh Khiêm có một người mẹ vô cùng xuất chúng, là bà Nhữ Thị Thục, con gái của quan tiến sĩ thượng thư bộ Hộ Nhữ Văn Lang. Mẹ Nguyễn Bỉnh Khiêm có bản lĩnh không thua gì bậc mẫu nghi thiên hạ, học rộng biết nhiều, lại thông tường thuật tướng số, biết trước được tương lai. Bà đoán trước được nhà Lê sẽ suy vong, nên muốn tìm được một người chồng phù hợp để có thể sinh con là thiên tử một nước. Đến cuối cùng thì bà đồng ý lấy ông Nguyễn Văn Định, vì bà biết người này có tướng sinh quý tử. Tương truyền có một vị đạo sĩ đi vân du, khi thấy Nguyễn Bỉnh Khiêm đang chơi cùng lũ trẻ trong làng, đã nhận xét tướng đứa trẻ này có tướng quý nhân, nếu chọn đường công danh ắt sẽ có thể trở thành bậc đứng đầu thiên hạ, nếu chọn con đường tu hành sẽ có thể viên mãn đắc đạo, trở thành vị thầy ngàn đời của quốc gia. Nhận xét của vị đạo sĩ quả thực đã ứng nghiệm. Nguyễn Bỉnh Khiêm vốn từ nhỏ là người học rộng tài cao. Tuy nhiên, ông lại là người không màng danh lợi, mà lại yêu thích cảnh vô vi thanh tịnh. Thường ngày thích lui tới nơi thiền viện đạo quán, say mê nghiên cứu triết lý tu luyện và huyền học đạo gia. Sau này, ông lại có cơ duyên kỳ ngộ học được cuốn Thái Ức Thần Kinh, một bí tịch tu đạo của đạo gia ở Trung Hoa. Với ngộ tính hơn người, sau nhiều năm tu luyện đề cao cảnh giới, Nguyễn Bỉnh Khiêm đã chứng ngộ cho mình một bản lĩnh phi thường. Ông đã đạt đến cảnh giới nhìn thấu được quy luật của vũ trụ, lẽ huyền vi của tạo hóa, từ đó tiên đoán được tương lai thịnh suy của cả một quốc gia cho đến toàn nhân loại trong tương lai. Sứ nhà Thanh bấy giờ là Chu Sáng, khi về nước đã nhận xét An Nam lý học hữu Trình Tuyền, tức là đất An Nam, người tinh thông lý số học thì có Trạng Trình. Tài năng tiên tri của ông có thể sánh ngang với Gia Cát Lượng, Lưu Bá Ôn của Trung Quốc hay Nostradamus của châu Âu. Trong Lịch Triều Hiến Chương Loại Chí viết, Trạng Trình học rộng khắp các sách, hiểu sâu sắc nghĩa lý kinh dịch, mưa nắng họa phúc, việc gì cũng biết trước. Tiên tri số mệnh của ba nhà Mạc Nguyễn Trinh. Tương truyền khi nhà Mạc sắp bị đánh bại, vua Mạc Mậu Hợp đến hỏi Nguyễn Bỉnh Khiêm về thế cuộc. Trạng Trình đã đáp rằng: Cao bằng tàn tại, tam đại tồn cô, nghĩa là đất Cao Bằng tuy nhỏ cũng giữ được phúc ba đời. 7 năm sau, vua Mạc bị quân nhà Trình đánh bật khỏi Thăng Long. Nhớ lời dặn cụ Trạng, liền về đất Cao Bằng, quả nhiên giữ thêm 3 đời. Được xem là thần tiên tại nhân gian, Nguyễn Bỉnh Khiêm không chỉ được người dân tôn kính, mà các bậc vương hầu vua chúa thời bấy giờ như nhà Lê, Trịnh, Mạc, Nguyễn đều kính ngưỡng. Họ đã nhiều lần trực tiếp hoặc gián tiếp bằng cách phái những thủ túc thân cận đến cầu kiến ông,
xin những lời khuyên của Trạng Trình về các vấn đề thời cuộc. Sau khi chiến tranh Nam Bắc Triều kết thúc, không thì nước ta bước vào một trận chiến mới. Năm 1955, Nguyễn Kim, người nắm binh quyền bấy giờ của nhà Lê qua đời. Trịnh Kiểm là con rể lên thay, muốn chiếm trọn binh quyền, nên đã giết con cả Nguyễn Kim là Nguyễn Uông. Con thứ Nguyễn Kim là Nguyễn Hoàng lo lắng bị họ Trịnh sát hại, bèn cho người đến thỉnh ý Nguyễn Bỉnh Khiêm. Trạng Trình không trả lời, chỉ đưa Viên Quang ra hòn non bộ, chỉ tay vào bầy kiến mà ngâm: Hoành sơn nhất đái, khả dĩ dung thân. Nghĩa là hoành sơn một dãy có thể dung thân. Viên Quang về báo lại, Nguyễn Hoàng hiểu ý Trạng Trình, liền xin với Trịnh Kiểm được vào trấn giữ khu vực phía nam dãy Hoành Sơn, chính là vùng đất Thuận Hóa, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế ngày nay. Từ đó lập ra thế lực chúa Nguyễn sau này. Không chỉ thế, các đời chúa Nguyễn còn mở rộng lãnh thổ từ miền Trung ở Quảng Ngãi đến tận Hà Tiên, định hình lãnh thổ Việt Nam cho đến ngày nay. Trong khi đó, sau khi lên nắm quyền, Trịnh Kiểm muốn cướp ngôi vua Lê, nhưng ngại bị phản đối, nên cũng cho người đến hỏi ý kiến Bạch Vân cư sĩ. Trạng Trình dẫn Viên Quang ra và nói rằng mấy năm nay mất mùa nên tìm giống cũ mà gieo. Rồi hướng sang bảo chú Tiểu đi quét chùa và dặn: dưới chùa thờ Phật thì được ăn oản. Hiểu được ngụ ý của thánh nhân, chúa Trịnh cho tìm lại tôn thất họ Lê thất lạc trong dân gian, tôn lên làm vua, từ đó hình thành hình thức chính trị vua Lê chúa Trịnh. Để lại sấm ký tiên đoán chính xác các sự việc trong vòng 500 năm. Từ ngàn xưa, trong chiêm tinh học phương Đông, chòm sao Bắc Đẩu đã được cổ nhân chú ý quan sát như chòm sao quan trọng nhất trên bầu trời. Trong đó, sao Thái Ất được gán với ngôi sao sáng nhất của chòm sao này và được coi là thần trời. Sao Thái Ất cũng được xem là biểu tượng của đấng quân vương cai trị thế gian. Chính vì thế, Thái Ất cũng được người xưa dùng để đặt cho bộ môn, ghi lại những tri thức vô giá về các quy luật của vũ trụ, sự vận hành của thiên thể. Từ đó giúp những người tinh thông môn Thái Ất học này có thể tính toán ra sự thịnh suy của nhân loại một cách chính xác. Nếu như Gia Cát Lượng có kỳ môn độn giáp, phong thủy đại sư Lưu Bá Ôn có Thái Nhâm, thì Trình Quốc Công Nguyễn Bỉnh Khiêm của Việt Nam có Thái Ất Thần Tinh. Dựa vào Thái Ất Thần Tinh, Nguyễn Bỉnh Khiêm đã để lại hơn 200 câu sấm ký, ghi lại tiên tri hơn 500 năm sau. Đặc biệt, Trạng Trình tập trung mô tả về thời điểm xuất của vị thánh chủ sẽ cứu độ toàn bộ nhân loại ra khỏi kiếp nạn đại đào thải vào thời mạt kiếp. Thông qua Thái Ất Thần Tinh, Nguyễn Bỉnh Khiêm đã biên soạn ra bộ sấm ký hơn 200 câu, ghi lại chính xác các diễn biến hơn của lịch sử Việt Nam và thế giới. Ông cũng tiên đoán được khoảng 500 năm sau khi ông mất, nhân loại sẽ trải qua một đại kiếp nạn kinh thiên động phách. Từ đào thải lượng lớn người, 10 phần chết 7 còn 3, mất 2 còn 1 mới ra thái bình. Tuy nhiên sau đó sẽ có một vị thánh chủ mệnh danh là Vạn Vương Chi Vương, hay còn gọi là Phật Di Lặc của Phật gia, hay Sáng Thế Chủ trong Kinh Thánh, sẽ xuất hiện cứu thế độ nhân, đưa nhân loại sang một kỷ nguyên hoàn toàn mới. Thuở đầu, bộ sấm ký được biên soạn ra và lưu truyền bí mật trong gia đình và các học trò của Trạng Trình. Tuy nhiên, trong quá trình lưu truyền suốt mấy trăm năm, các bản sấm ký đã thất lạc, cũng như do tiên tri đến sự thịnh suy của các triều đại, nên các chính quyền cũng vì thế mà tịch thu hoặc sửa đổi, thậm chí thiêu hủy, khiến cho quá trình sưu tập và giải đoán gặp rất nhiều khó khăn. Tuy nhiên, bằng cách tra cứu nhiều nguồn khác nhau, cũng như đối chiếu với Thái Ất Thần Kinh, bộ sách được Trạng Trình sử dụng làm tiền đề viết ra sấm ký, đồng thời kết hợp với sự đối chiếu vào chiêm tinh học,
cùng các dự ngôn của các nhà tiên tri nổi tiếng như Lưu Bá Nostradamus, Khải Huyền và kinh điển Phật giáo, chúng tôi biên tập ra bộ tài liệu thư giải về sấm ký của Nguyễn Bỉnh Khiêm theo các góc độ khác nhau. Thời điểm này, khi thiên cơ và mọi thứ đã dần hé lộ và đi đến những giờ phút cuối cùng của an bài, thì chúng tôi thiết nghĩ cũng phù hợp để giới thiệu với quý khán giả các thứ giải này, giúp quý khán giả theo dõi và tham khảo. Nguồn gốc của sấm ký. Chuyện kể rằng, một ngày mùa thu Nhâm Dần 1542, đang tự án đọc sách, chợt thấy mây ngũ sắc hiện ra. Trạng liền gieo quẻ bói xem thời vận nước nhà. Trạng bốc được quẻ càng, động hào sơ cửu liền đoán. Liên Mậu, Kỷ Canh Tân, can qua sinh sát biến, nghĩa là loạn lạc liên tiếp vào năm Mậu Thân, Kỷ Dậu, Canh Tuất, Tân Hợi 1548, 1549, 1550, 1551. Rồi cụ giảng tiếp cho học trò Trương Thời Cử rằng: bốc đắc càng thuần quái, sơ cửu thoái tìm long, ngã bát thế chi hậu, binh qua khởi trùng trùng. Dịch nghĩa: bói được quẻ thuần càng, hào sơ cửu rồng lui ẩn, 8 đời sau ta, binh biến khởi trùng trùng. Bài này chính là chìa khóa để giúp chúng ta mở mật ngữ và ẩn nghĩa trong toàn bộ sấm Trạng Trình. Theo đó, 8 đời sau của Trạng Trình, chiến tranh sẽ diễn ra liên tục. Điều này cũng làm rồng quy ẩn. Rồng là biểu tượng của vua. Rồng quy ẩn ý chỉ xã hội không còn được cai trị bởi Chúa, mà chuyển sang thời đại dân chủ hình thức chính trị hiện đại. 8 đời sau, ở đây chỉ 8 triều đại sau này của Việt Nam đều phải chứng kiến cảnh chiến tranh loạn lạc, lê dân đồ thắng. Quả thực vậy, nếu liệt kê ra từ thời Nguyễn Bỉnh Khiêm còn sống cho đến nay, đã trải qua 8 triều đại gồm nhà Lê, nhà Mạc, chúa Trịnh, chúa Nguyễn, nhà Tây Sơn, nhà Nguyễn, Việt Nam Cộng Hòa, Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Trong 8 triều đại này, chiến tranh đã liên tục xảy ra. Trận chiến tranh gần nhất mà Việt Nam tham gia là chiến tranh với Campuchia, kết thúc năm 1989. Còn xét đến bối cảnh hiện tại của Việt Nam và thế giới, tình hình Biển Đông đang rất căng thẳng, dịch bệnh, khủng hoảng kinh tế, nhiều khả năng sẽ bùng phát chiến tranh thế giới trong thời gian tới. Ở hai câu cuối, Nguyễn Bỉnh Khiêm viết: ngưu tinh tụ bảo giang, đại nhân cư chính trung. Ý câu này, sau khi cả thế giới trải qua thời kỳ đại đào thải, chiến tranh loạn lạc, một vị thánh nhân sẽ đến, xuất hiện ở Bảo Giang. Địa danh Bảo Giang cũng được nhắc đến rất nhiều trong các đoạn sấm ký của Nguyễn Bỉnh Khiêm. Bảo Giang thiên tử xuất, bất chiến tự nhiên thành. Tiên tri về thời hiện đại. Ngày nay, khoa học hiện đại cũng đã biết 8 đại hành tinh, trong đó có trái đất đều đang xoay quanh mặt trời. Bản thân hệ mặt trời của chúng ta cũng đang liên tục di chuyển tuần hoàn xung quanh. Thiên hà Milky Way với chu kỳ khoảng 250 triệu năm. Đó chính là nguyên nhân của những biến đổi khí hậu và tự nhiên trên trái đất cũng diễn ra theo các chu kỳ nhất định. Sự sống trên trái đất từ khi hình thành cho đến nay không thể tách rời sự vận động của các tinh tú. Những gì đang diễn ra trên trái đất ngày nay dường như chỉ là sự lặp lại của các quy luật lịch sử đã có từ trước. Thông qua quá trình tu luyện và nghiên cứu, các thánh nhân thời xưa đã nhìn thấu quy luật này. Từ đó đã để lại rất nhiều lời tiên tri nổi tiếng trong suốt lịch sử nền văn minh của nhân loại. Ở Tây Phương thì có Nostradamus, Tradition, Vanga. Ở Đông Phương thì Gia Cát Lượng, Lưu Bá Ôn, Lý Thuần Phong. Còn ở Việt Nam thì có Nguyễn Bỉnh Khiêm. Có thể nhận thấy một điểm chung của các nhà tiên tri lỗi lạc này là dù sinh ra ở các nền văn hóa khác nhau, giai đoạn lịch sử khác nhau và các khu vực địa lý khác nhau trên thế giới, tất cả họ đều nói về một giai đoạn
mà đạo đức nhân loại xuống cấp trầm trọng. Trái đất sẽ trải qua một cuộc canh tân, trong đó hai phe chính tà sẽ xảy ra cuộc chiến kinh thiên động địa, dẫn đến rất nhiều thảm họa đào thải xảy ra trên toàn thế giới. Cũng trong thời kỳ này, Sáng Thế Chủ hay Phật Di Lặc hạ thế, truyền pháp độ nhân, đưa tất cả chúng sinh trong vũ trụ sang một kỷ nguyên mới vô cùng tươi đẹp. Không ngoại lệ, trong sấm ký của mình, Nguyễn Bỉnh Khiêm cũng tiên tri về giai đoạn Thánh Chủ xuất hiện. Việt Nam và cả thế giới sẽ sống trong cảnh thái bình thịnh trị, không còn cái ác, khôi phục là tiên cảnh thời thượng cổ, các bậc thần tiên sống chung, chỉ dạy và giáo hóa con người. Tuy nhiên, trước khi thời điểm thái bình thịnh thế, sẽ có một thời kỳ đại đào thải với chiến tranh dịch bệnh khắp nơi. Nguyễn Bỉnh Khiêm tiên tri, 10 phần chết 7 còn 3, mất 2 còn 1 mới ra thái bình. Trùng hợp là Lưu Bá Ôn cũng tiên tri giống hệt về những sự việc đại kiếp nạn thời mạt kiếp, tức thời hiện đại của chúng ta. Kẻ nghèo 1 vạn lưu 1.000, kẻ giàu 1 vạn lưu 23. Tức là người nghèo 10.000 người chỉ lưu lại 1/10, người giàu 10.000 người thì chỉ lưu lại 2-3 người. Trong sấm ký, Nguyễn Bỉnh Khiêm viết: lợn kêu tình thế lâm nguy, quỷ vương chết giữa đường đi trên trời. Tại đây, chúng ta cần xác định quỷ vương là ai. Trong tác phẩm của mình, Nguyễn Bỉnh Khiêm nhiều lần nhắc đến quỷ vương, ma vương, Satan. Theo văn hóa truyền thống, con người do thần tạo ra. Phương Đông có nữ oa tạo con người từ bùn đất. Phương Tây có truyền thuyết Chúa Trời tạo ra con người theo hình tượng của mình. Ngược lại, những người theo giáo phái thờ quỷ Satan, theo vô thần, thì lại truyền ra học thuyết cho rằng con người có nguồn gốc từ động vật, tiến hóa từ khỉ, chứ không phải do thần linh tạo ra, và không hề có thần linh hay Chúa sáng thế nào tồn tại cả. Chính vì vậy, trong nhiều tác phẩm tiên tri của nhà tiên tri trên thế giới đều nhắc đến quỷ Satan, ma vương hay con khỉ để ám chỉ đến chủ thuyết vô thần này. Vậy, quỷ vương trong câu quỷ vương chết giữa đường đi trên trời là chỉ ai? Chính là chỉ Đảng Cộng sản Trung Quốc. Đây là chế độ cai quản một đất nước lớn nhất thế giới, áp đặt chủ thuyết vô thần luận lên toàn nhân dân, phong tỏa Internet, tẩy não người dân. Đây cũng là chính quyền công khai đàn áp tín ngưỡng tôn giáo quy mô nhất trong lịch sử nhân loại. Trung Quốc trong vòng hàng chục năm qua, nhờ có được sự đầu tư của phương Tây đã phát triển thần tốc và trở thành nền kinh tế lớn thứ 2 thế giới. Dự kiến quy mô nền kinh tế Trung Quốc sẽ vượt qua Liên minh châu Âu vào năm 2027 và vượt qua Mỹ vào năm 2032. Tuy nhiên đến năm 2019-2020, việc biến chủng virus corona rò rỉ từ phòng thí nghiệm Vũ Hán đã làm đại dịch lan ra toàn cầu. Dịch bệnh này khiến Trung Quốc lâm vào khủng hoảng trầm trọng, đồng thời cả thế giới cũng đẩy mạnh điều tra nguồn gốc của dịch bệnh. Nếu Trung Quốc bị xác định là nguyên nhân gây ra đại dịch, thì nước này sẽ phải bồi thường tổn thất kinh tế cho cả thế giới, dẫn đến sự sụp đổ của chính quyền Đảng Cộng sản Trung Quốc, ứng với câu quỷ vương chết giữa đường đi trên trời. Ở hai câu tiếp theo, chuột sa chỉnh gạo nằm chơi, trâu cày ngốc lại chào đời bước ra. Có người lý giải chuột sa chỉnh gạo ý nói chuyện may mắn, gặp được nơi sung sướng. Tuy nhiên, lý giải như vậy không hề phù hợp với hoàn cảnh hiện tại. Để hiểu hàm nghĩa, đúng hàm nghĩa câu chuột sa chỉnh gạo, chúng ta tìm hiểu về câu chuyện gốc của điển cố này. Chuyện kể rằng, đời xưa chuột vốn là giống linh thiêng ở trời. Trời đã giao cho chuột chìa khóa giữ kho lúa. Lợi dụng quyền hành, chuột thường đến kho, mở khóa ăn sạch thóc, chỉ để lại trấu. Trời biết, bèn đuổi chuột xuống hạ giới. Nó liền xin trời từ nay không dám ăn thóc nữa. Trời muốn cho nó cơ hội sửa đổi nên giữ cho chính gạo của trần gian. Khi được giao việc,
chuột sướng quá, vắt chân chữ ngủ giữa chỉnh gạo mà nằm chơi. Tuy nhiên tật xấu không bỏ, chuột lại ăn sạch gạo. Vì gạo không có trấu nên chúng ăn không để lại dấu tích. Lúc đầu con người không phát hiện ra, chỉ khi cạn kiệt hết gạo mới biết. Người tức giận bắt chuột lên trả trời và tâu rằng từ khi Ngọc Hoàng cử chuột đến canh chỉnh gạo cho người, dân ngày càng đói kém đi, bếp nổi lửa ít, đều vì chuột này cả. Nó ăn vụn gạo dữ lắm, cứ đà này thì dân chết đói hết. Chuột cãi, trước đây bảo tôi ăn vụn thóc, tôi chịu vì có trấu làm dấu tích. Giờ bảo tôi ăn vụn gạo, lấy bằng chứng đâu? Người không có bằng chứng nên trời đành thả chuột về trần gian. Nhưng trời cũng cho con mèo xuống để canh gác. Từ ấy chuột cũng không giữ được chìa khóa chỉnh gạo nữa, và lại sợ mèo nên nó không được ăn gạo thỏa thích như trước đây, mà chỉ rình khi vắng người, vắng mèo ra ăn trộm vài ba hạt mà thôi. Quay lại câu sấm kỳ. Chuột sa chỉnh gạo ở đây là nói Đảng Cộng sản Trung Quốc được phú cho cai quản vùng đất Trung Quốc rộng lớn, trù phú, giàu có văn minh bậc nhất nhân loại. Nhưng vì tính gian xảo độc ác tham lam, chỉ biết phá hoại vơ vét tài sản về tay các quan chức, nên làm cho người dân càng ngày càng khổ cực. Đảng Cộng sản Trung Quốc làm ra chuyện xấu để cho dịch bệnh lan xa hại thế gian, nhưng lại đáng tiếc thế giới không có bằng chứng để buộc tội. Tuy nhiên trời cũng cử chú mèo có thể ẩn dụ cho Tổng thống Donald Trump hoặc nước Mỹ canh giữ. Từ đó, Đảng Cộng sản Trung Quốc không còn tự tung tự tác, cũng không thể trộm cắp của thế giới nữa, mà dần dần chết mòn. Cũng nhờ thế, người dân chất phác, trâu cày ngốc được cơ hội làm chủ đất nước, không còn phải bị bóc lột và nô dịch nữa. Sấm ký viết, hùng gầm khắp nẻo gần xa, mèo kêu rợn tiếng quỷ ma tơi bời. Tại đây, chúng ta lại bắt gặp từ quỷ ma. Như đã giải thích ở trên, quỷ ma ở đây chỉ chủ thuyết ma quỷ vô thần luận, sẽ gặp phải tai nạn tơi bời. Hùng gầm khắp nẻo gần xa có thể chỉ một trận chiến tranh lớn sắp xảy ra vào năm Con Hổ, năm 2022. Sự kiện này cũng trùng hợp thiên tượng vào tháng 4 năm 2022. Khi này, sao Mộc và sao Thổ sẽ giao hội trên bầu trời. Việc hai hành tinh đại diện cho sự đấu đá gặp nhau là dấu hiệu cho chiến tranh và xung đột ở cõi đất. Về diễn biến chi tiết của sự việc dựa vào chim tinh học, chúng tôi sẽ phân tích sâu hơn cho khán giả trong một video sau. Tại đây, chúng ta tiếp tục thử giải sấm ký của Trạng Trình. Sấm ký tiếp tục có câu: rồng bay năm vẽ sáng người, rắn qua sửa soạn hết đời sa tăng. Ngựa hồng quỷ mới nhăn răng, cha con dòng họ thầy tăng hết thời. Nếu năm Dần Mão 2022-2023 khởi chiến tranh, thì rồng bay năm vẽ sáng người, ý chỉ 5 vị vua khác nhau sẽ giành chiến thắng trong cuộc chiến tranh với thế lực tà ác là chính quyền Đảng Cộng sản Trung Quốc. Cũng theo đó, chiến tranh sang đến năm Rắn thì Đảng Cộng sản Trung Quốc sẽ thua cuộc. Sang đến năm 2026 là năm Bính Ngọ. Bính trong thiên can là hành dương, đại diện là hỏa nên gọi là ngựa hồng. Và quỷ ý chỉ quỷ vương Sa-tăng sẽ phải chết. Nói về chiến tranh, cũng có lý giải rằng đây là phép ẩn dụ, ám chỉ một cuộc xung đột giữa niềm tin vào tín ngưỡng và sự theo đuổi thuyết vô thần, theo đuổi vật chất. Chúng ta cùng tham khảo tiên tri của tộc người Hopi đề cập đến chiến tranh xảy ra trong thời kỳ này. Thế chiến thứ ba sẽ được bắt đầu bởi những dân tộc đầu tiên tiết lộ ánh sáng, trí tuệ hoặc trí thông minh thần thánh của các quốc gia cổ xưa như Trung Quốc, Ấn Độ. Cuộc chiến này sẽ là một cuộc xung đột giữa tín ngưỡng tâm linh tinh thần và theo đuổi vật chất. Bên ham muốn vật chất sẽ bị bên kia đánh đổ. Họ sẽ lưu lại để tạo ra một thế giới mới, một đất nước dưới quyền lực thuộc về đấng tạo hóa. Cuộc chiến tranh hay sự thanh lọc mà người Hopi đề cập đến chính là cuộc chiến giữa thiện và ác trong tâm mỗi người.
sự trừng phạt dành cho việc đạo đức xuống dốc và sự canh tân dành cho những người biết hướng thiện. Cũng tương tự, Lưu Bá Ôn cũng mô tả về thời điểm 2019-2025 như sau. Trong bia ký Lưu Bá Ôn có viết: muốn hỏi dịch bệnh khi nào đến, hãy xem tháng 10 vào mùa đông. Nỗi u sầu thứ 10 khó qua năm Hợi Tý. Lưu Bá Ôn đã nói rõ thời gian dịch bệnh sẽ khởi vào mùa đông năm Hợi, đầu năm Tý, tức là 2019-2020. Khi nói về thời gian kết thúc đại nạn, bia ký Lưu Bá Ôn có viết: cẩn phòng nhân nhân gian nan quá, quan quá thiên phiên long xà niên. Nghĩa là cẩn thận người người đều phải trải qua gian nan, năm Thìn Tỵ là quan ải phải vượt qua. Đây là nói năm Thìn Tỵ 2024 và 2025. Vượt qua 2 năm này, bước sang năm Ngọ 2026, rồi thì nhân loại mới có thể vượt qua kiếp nạn, bước vào thời kỳ mới. Lại cũng nói: thập sầu nan quá, dần Mão Thìn Tỵ niên. Nỗi sầu thứ 10 là khó vượt qua, năm Dần Mão Thìn Tỵ. Câu này chỉ rõ đại kiếp nạn sẽ bắt đầu từ năm Hợi Tý 2019-2020, tiếp tục kéo dài qua các năm Dần Mão Thìn Tỵ, từ năm 2022 đến năm 2025 thì mới kết thúc. Do đó, dự ngôn này nói đại kiếp nạn sẽ kéo dài đến hết năm 2025. Trong Hoàng Phách Thiền Sư có viết: can đáo kim xà vận dĩ chung, vừa đến rắn vàng vận đã hết. Đến năm 2025 Ất Tỵ thì kết thúc nền văn minh nhân loại cũ, kiếp nạn kết thúc, nhân loại sẽ bước vào kỷ nguyên hoàn toàn mới. Từ những dự ngôn khác nhau, có thể thấy điểm chung là các nhà tiên tri đều miêu tả giai đoạn từ năm 2020 đến năm 2025 năm Tỵ là thời kỳ đại kiếp nạn, đại đào thải của nhân loại. Trời giáng các loại tai họa, sẽ có lượng người lớn bị đào thải. Trong các tai họa này, sau năm 2025, nhân loại bình an vượt qua đại kiếp nạn, sẽ bước vào nền văn minh hoàn toàn mới. Tiên tri về thánh nhân học lý xuất hiện. Dù tiên đoán về một tương lai Việt Nam sẽ phải đối mặt với nhiều tai nạn chiến tranh, nạn đói, dịch bệnh, nhưng trong sấm ký của Nguyễn Bỉnh Khiêm cũng cho biết, trong thời gian đại kiếp nạn diễn ra, một vị thánh nhân sẽ xuất hiện dẫn dắt người Việt cùng nhân loại thoát khỏi đại nạn. Vị thánh nhân này cũng là điều được Phật giáo nói đến, như là Đức Chuyển Luân Thánh Vương, Phật Di Lặc hay Sáng Thế Chủ trong các kinh điển. Sấm ký của Nguyễn Bỉnh Khiêm viết: có thầy nhân thập đi về, tả hữu phụ trì cây cỏ thành binh. Những người phụ giúp thánh minh, quân tiên xướng nghĩa chẳng tàn hại ai. Hay ghê thay thâu lẫn với vàng, vàng kia thử lửa càng cao giá vàng. Thánh ra tuyết tán mây tan, bây giờ mới sáng rõ ràng nơi nơi. Nghĩa thầy nhân thập, chữ thầy trong Hán tự cũng được dùng với nghĩa tương đồng như chữ tử, ví dụ như Khổng Tử. Chữ nhân ghép chữ thập sẽ thành chữ mộc, chữ tử bên dưới cộng chữ mộc ở trên sẽ ra chữ lý. Ý của 4 câu sấm trên là chỉ ra rằng sẽ có vị thánh nhân họ Lý xuất hiện vào thời kỳ này. Xung quanh Ngài sẽ có các bậc thánh tiên theo phò trợ, dùng đạo đức cứu dân chứ không làm hại ai. Đúng như câu: những người phụ giúp thánh minh, quân tiên xướng nghĩa chẳng tàn hại ai. Đặc biệt, vị thánh nhân họ Lý này cũng được Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm nhắc đến ở nhiều đoạn sấm khác. Ví như: xem tượng trời biết đường đời trị, gẫm về sau họ Lý xưa nên. Điều đáng nói là trong Thôi Bối Đồ của Viên Thiên Cang và Lý Thuần Phong mấy nghìn năm trước
cũng có nhắc đến vị thánh nhân họ Lý này như sau: Nhược phùng mộc tử băng sương hoáng, sinh ngã giả hầu tử ngã điêu. Ý nói, nếu gặp người có tên trong đó chữ mộc cộng chữ tử bằng chữ Lý, thì băng sương giá rét sẽ tan hết. Đảng Cộng sản Trung Quốc, con khỉ sẽ chết, vì con chim ưng nước Mỹ hình ảnh tượng trưng là con chim ưng. Với những câu thơ ngắn gọn như xúc tích, Sấm ký của Nguyễn Bỉnh Khiêm cũng mô tả về cảnh thịnh trị khi thánh nhân Lặc xuất hiện. Vùng thời nay hội Thái Lai, can qua chiến trận để người thưởng công. Trẻ già được biết sự lòng, ghi làm một bản để hồng dở xem. Đời này những thánh cùng tiên, sinh những người hiền trị nước an dân. Theo như lời Sấm ký, sau giai đoạn đào thải, chiến tranh thì nhân loại sẽ vượt qua cơn bỉ cực tới thời Thái Lai. Dưới sự cứu độ của bậc Thánh Vương, nhân loại sẽ đưa chuyển sang một kỷ nguyên mới, sống cùng những thánh cùng tiên, những người hiền đức ra trị nước an dân, như thời Nghiêu Thuấn, là một thời kỳ thần dân cùng tồn tại. Thiên cơ chính là bí mật của trời, bí mật của thần giới, cũng chính là thiên ý. Tùy tiện tiết lộ thiên cơ chính là phạm tội rất lớn. Chính vì thế cổ nhân thường chọn các đồ hình, vần thơ mang nhiều ẩn ý để hiển lộ một phần biến hóa của vũ trụ, hưng suy của xã hội và tồn vong của nhân loại, để nhắc nhở cảnh báo con người hãy mau thức tỉnh, sửa đổi bản thân, quay về với truyền thống và kính ngưỡng thần linh. Ở một tầng ý nghĩa khác, việc tiên đoán được chính xác thời điểm diễn ra đại nạn đào thải nhân loại không hề quan trọng. Điều quan trọng ở đây là chúng ta phải tu dưỡng như thế nào, sửa đổi bản thân ra sao để vượt qua kiếp nạn này mới là điều quan trọng và cấp thiết hiện tại. Duyên Vạn Cổ hy vọng thông qua video này có thể thức tỉnh thế nhân, kêu gọi được nhiều người hơn nữa quay về với thiện lương, rời xa cái ác, đồng hóa với đặc tính chân, thiện, nhẫn của vũ trụ để đạt được tiêu chuẩn của thiên thượng, vượt qua được kiếp nạn của nhân loại để cùng tiến vào kỷ nguyên mới mỹ hảo và thịnh vượng trường tồn. Trong xã hội ngày nay, cuộc sống thực sự không dễ dàng. Mỗi người đều có áp lực rất lớn. Muốn thực sự đạt được nội tâm bình tĩnh, có sự bình yên trong tim thực sự rất khó. Nhiều người cảm thấy tâm thái mệt mỏi, mọi thứ có thể không như thế này, nhưng thân đang ở trong đó cũng đành bất lực chịu bó tay. Tuy nhiên, mọi người hãy luôn nhớ, thành thực, thiện lương là những mỹ đức tốt đẹp cần có. Trong tâm biết hướng tới những điều tốt đẹp, có thể phân rõ thị phi thiện ác, chính là phẩm giá cao quý cần có và theo đuổi. Cuộc chiến tranh hay sự thanh lọc mà người Hopi đề cập đến chính là cuộc chiến giữa thiện và ác trong tâm mỗi người. Sự trừng phạt dành cho việc đạo đức xuống dốc và sự canh tân dành cho những người biết hướng thiện. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo. Thời Mạt Kiếp đã xuất hiện thánh nhân Đông Phương nói đến trong 9 lời tiên tri. Khi nói đến tiên tri, có lẽ mọi người không còn thấy xa lạ gì. Ví như phương Đông có Thôi Bối Đồ và Thiêu Bính Ca, phương Tây có Các Thế Kỷ. Những tiên tri này ứng nghiệm với khoảng cách thời gian tới hàng nghìn năm sau khi nó ra đời. Tuy nhiên tất cả đều nói rất rõ ràng rằng trong tương lai ở phương Đông, bí ẩn sẽ xuất hiện một vị thánh nhân. Sự ra đời của người này sẽ cứu vớt thế nhân và mở đầu một kỷ nguyên mới trong lịch sử.
Vì vậy chúng ta sẽ tìm hiểu những tiên tri trong quá khứ để lần tìm dấu vết của bậc thánh nhân phương Đông này. Thánh nhân phương Đông trong các tiên tri phương Tây. Nhà tiên tri người Pháp của thế kỷ 16 Nostradamus đã dựa trên thể thơ tứ hành để viết cuốn Các Thế Kỷ. Trong đó có nhiều bài thơ tiên tri mô tả rằng sẽ có một người phi thường trong lịch sử xuất hiện ở phương Đông. Người này sẽ mang đến những thay đổi cho toàn thế giới trong tương lai. Trong bài thơ 29 của kỷ thứ hai, Nostradamus đã viết: một người phương Đông rời quê hương của mình, xuyên qua khắp dãy núi Apennines đến nước Pháp. Người ấy sẽ băng qua bầu trời, đại dương và băng tuyết, sử dụng thần trượng của mình để thức tỉnh thế nhân. Ông đã viết trong bài thơ thứ 75 của thế kỷ thứ 10 rằng người này lưu lại ở châu Âu một thời gian dài và không thể trở về. Ông ấy còn sẽ trở lại châu Á, đến từ Hermes vĩ đại. Ngài còn siêu việt tất cả các vị quân vương của phương Đông. Hai bài thơ này đều cùng nói về một người phương Đông đến phương Tây và cần phải ở lại đó một thời gian, nhưng trong tương lai sẽ quay trở lại, và uy vọng của ông sẽ vượt qua tất cả các vị vua trong lịch sử phương Đông. Hermes là một vị thần sứ giả trong thần thoại Hy Lạp. Trong tay ngài nắm giữ một thần trượng có pháp lực. Nó có thể làm cho người đang ngủ mê ngay lập tức tỉnh giấc. Vì vậy, vị thánh nhân phương Đông sẽ thông qua pháp lực của thần trượng tới để hoán tỉnh thế nhân. Trong bài thơ thứ 49 của thế kỷ thứ 3, Nostradamus đã viết: qua hơn 500 năm, con người thế gian sẽ chú ý sự tồn tại của ông là niềm vinh dự của thời đại đó. Khải thị vĩ đại ngay lập tức xuất hiện. Những người cùng thế kỷ có được sự mãn nguyện to lớn. Nhà tiên tri Nostradamus sinh năm 1503. Ông tiết lộ rằng 500 năm sau của thời đại các thế kỷ cũng chính là con người ở thời đại chúng ta. Không phân biệt phương Đông, phương Tây, đều sẽ nhận được khải thị tâm linh và sự mãn nguyện từ vị thánh nhân vĩ đại. Nostradamus viết trong bài thơ 266 của thế kỷ thứ 3 rằng các trường phái triết học mới thịnh hành, miệt thị tất cả sinh tử kim tiền, phú quý và danh tiếng. Dãy núi đất không thể ngăn cản được. Đám đông tập hợp và kêu gọi hàng nghìn người hưởng ứng. Ông lại viết tiếp ở bài thơ số 296 của thế kỷ thứ 3 rằng luật mới sắp đặt lại vùng đất mới. Xung quanh Syria, Do Thái, Palestine, đế quốc dã man sắp sụp đổ. Thế kỷ của mặt trời đang đến. Hai bài thơ này đang nói vị thánh phương Đông này dường như dẫn đầu một tín ngưỡng thần thánh và sẽ đưa ra một triết học mới. Từ đó sẽ dẫn dắt nhân loại nhận thức lại vũ trụ và bản thân con người. Tư tưởng của thánh nhân phương Đông này và những lý luận triết học mới sẽ khai sáng ra một nền văn minh mới. Thế kỷ của mặt trời là một biểu tượng. Nó có nghĩa là mọi người sống và làm việc trong hòa bình và mãn nguyện nghênh đón một thời đại vàng kim mới. Qua các bài thơ khác trong các thế kỷ, Nostradamus đã sử dụng thánh nhân mới, thánh ngôn, thánh tâm, thánh đồ để mô tả vị thánh phương Đông này. Qua cách dùng từ này, có thể thấy vị thánh phương Đông trong tâm của Nostradamus thần thánh biết bao. Nhà tiên tri người Mỹ Edgar Cayce được nhiều người biết đến với biệt hiệu nhà tiên tri ngủ gật. Bắt đầu từ thế kỷ 20 cho đến khi qua đời, trong gần nửa thế kỷ, ông đã giúp các bệnh nhân giải thích nguyên nhân của bệnh và cung cấp các đề xuất điều trị miễn phí. Các diễn giả của ông đều được thực hiện khi ông đang trong trạng thái ngủ. Trong khi ngủ, ông Cayce có khả năng nhìn thấy các không gian khác, cảnh tượng của thời không khác. Những thứ đó liên tục xuất hiện trước mắt ông. Vì vậy, để con người hiểu được bí ẩn của sinh mệnh, luân hồi nhân quả
mở ra cánh cửa xuyên vượt thời không. Casey cũng tiên đoán nhiều sự kiện quan trọng trong thế kỷ 20. Trong số đó có những lời tiên tri về Trung Quốc từng gây chấn động thế giới phương Tây vào thời điểm đó. Ông đã tiên tri rằng sẽ có một ngày Trung Quốc sẽ trở thành cái nôi của Cơ đốc giáo và đưa nó áp dụng vào cuộc sống của mọi người. Vâng, điều này thật xa vời đối với con người, nhưng đó chỉ là việc một ngày trong tâm Thượng Đế. Ngày mai Trung Quốc sẽ thức dậy. Đối với lời tiên tri này, do sự khác biệt giữa văn hóa phương Đông và phương Tây, mọi người lúc đó không dám đoán định trong tương lai Cơ đốc giáo liệu có thịnh hành ở Trung Quốc hay không. Đầu tiên, chúng ta hãy giải thích từ Cơ đốc giáo Christianity. Gốc của từ Christianity là Res, bắt nguồn từ Messias trong tiếng Do Thái. Tiếng Anh là Messiah, cũng chính là đấng cứu thế Messiah. Và cái nôi là một hình ảnh ẩn dụ cho sự hồi sinh. Vì vậy có một cách giải thích khác nói rằng vùng đất của Trung Quốc sẽ sản sinh một tín ngưỡng mới đi theo vị cứu tinh. Cách giải thích này thực sự tương ứng với cách nói của nhà tiên tri Casey. Ông cũng dự đoán Chúa cứu thế sẽ trở lại. Sau khi khoảng thời gian điều chỉnh kết thúc, công bình sẽ luôn ở trên trái đất. Nói cách khác, sau khi giai đoạn điều chỉnh của trận chiến giữa thiện và ác kết thúc, những người làm việc thiện và tích đức sẽ được lưu lại và mở ra một kỷ nguyên mới một cách toàn diện. Jane Dixon là nữ tiên tri thiên tài người Mỹ của thế kỷ 20. Bà đã giúp nhiều ngôi sao điện ảnh Hollywood của Mỹ, những người nổi tiếng xã hội và các chính trị gia trên khắp thế giới dự đoán tương lai. Trong đó có Tổng thống Roosevelt của Hoa Kỳ và Thủ tướng Churchill của Vương quốc Anh. Những lời tiên tri gây chấn động của bà bao gồm: hy vọng của nhân loại nằm ở phương Đông, từ Đông chiếu sáng sang Tây, thần sẽ lại đến. Hậu duệ của sứ giả nhân loại được sinh ra ở phương Đông, hy vọng cứu nhân loại nằm ở phương Đông. Phương Tây chỉ đại diện cho sự kết thúc của sự vật. Mỹ sẽ chịu sự trừng phạt suy bại kiểu La Mã cổ đại. Bây giờ có vẻ như Hoa Kỳ đang bắt đầu đi xuống. Bà Jenny cũng thấy các nhà lãnh đạo tôn giáo của thế giới tương lai. Bà dự đoán một em bé được sinh ra ở một nơi nào đó ở phương Đông. Người ấy sẽ thay đổi hoàn toàn thế giới. Ngài sẽ đoàn kết toàn bộ nhân loại theo tín ngưỡng yêu thương lẫn nhau. Đây sẽ là sự thành lập một thế giới cơ đốc mới. Ngài sẽ truyền bá trí huệ của Thượng Đế cho mọi người, dung hợp mỗi tông phái với mỗi giáo nghĩa. Vào đầu thế kỷ 21, nhân loại sẽ bắt đầu cảm nhận được sức mạnh vĩ đại của người này. Trong 10 năm tới, thế giới sẽ có một hình thức mới và một diện mạo mới, dần dần bước vào cuộc chiến tranh tiêu diệt. Một thế giới mới giải quyết các thảm họa. Thật trùng hợp là lễ phục sinh Easter, một ngày lễ quan trọng ở phương Tây, là một ngày để tưởng nhớ sự phục sinh của Chúa Giêsu và kỷ niệm cho Thiên Chúa, đại diện cho ý nghĩa của tân sinh, đản sinh và trùng sinh. Lễ phục sinh trong tiếng Anh được dịch theo nghĩa đen là người đến từ phương Đông. Lễ phục sinh có thể là một lời tiên tri khác do thần sắp đặt đưa tới cho con người. Trong tương lai, thần sẽ quay trở lại. Bí ẩn về sự phục sinh của thần sẽ được giải đáp ở phương Đông. Một người đến từ phương Đông sẽ mang một thế giới tươi đẹp và thịnh vượng như mùa xuân trở lại trái đất. Thánh nhân phương Đông trong những lời tiên tri của phương Đông. Cách Am Di Lục là cuốn sách tiên tri thần kỳ do học giả Nam Sư Cổ truyền lại từ năm 470 đến 480 năm trước đây tại Triều Tiên. Khi còn là một cậu bé, ông đã đến núi Kim Cang và gặp một vị thần nhân và đã ký lục lại những mô tả của thần nhân viết thành văn. Bởi vì Nam Sư Cô hiệu là Cách Am nên cuốn sách được gọi là Cách Am Di Lục. Lời tiên tri trong Cách Am Di Lục không nghi ngờ gì nữa. Thiên thánh phương Đông xuất hiện.
Nếu phương Đông không nhận ra thánh nhân, thì những người phương Tây như Anh và Hoa Kỳ càng hiểu các thánh hơn. Nếu cả phương Đông và phương Tây đều không nhận ra thánh nhân, vậy làm thế nào những người bình thường trên thế giới có thể được cứu? Kinh Ngũ Công của Phật gia bắt đầu từ hơn 1.000 năm trước. Trong Chuyển Thiên Đồ Kinh vào thời Hậu Đường Ngũ Đại đã mô tả lời tiên tri về núi Thiên Thai. Ngũ Công Bồ Tát Ngũ Công Kinh đã mô tả nó như thế này: năm mạt kiếp lại càng kinh thiên động địa, thánh nhân minh vương sẽ thay đổi càn khôn. Thái Thượng Động Nguyên Thần Chú Kinh nằm trong bộ kinh điển Đạo Tạng của Đạo gia, được tường thuật bởi Thái Thượng Đạo Quân vào cuối thời Tây Tấn. Truyền lời tiên tri được đưa ra bởi Kim Đàn, Mã Tích Sơn đạo sĩ Vương Toản. Nó kể lại sự kết thúc của giai đoạn lịch sử này. Thánh nhân sẽ tái sinh thế giới. Mã Tiền Khóa của Gia Cát Lượng cũng tiên đoán về thời điểm thánh nhân cứu họa cứu nạn, tình huống bỉ cực Thái Lai. Trong khóa thứ 12 nói rằng, cứu họa cứu nạn là vị thánh duy nhất, dương phục, nhi trị, hối cực sinh minh. Sau khi trải qua ma nạn khủng bố lớn, nhân loại sẽ bước vào thời thái bình và thịnh vượng. Khi chúng ta thấy điều tồi tệ nhất, thánh nhân cũng sẽ xuất hiện để mọi thứ trở nên tốt đẹp hơn. Lời tiên tri mạnh mẽ nhất trong lịch sử là Thôi Bối Đồ của thời nhà Đường, cũng để lại lời tiên tri về thánh nhân. Bài tụng của tượng thứ 59 nói rằng, một người vì phúc đại thế giới, tay cầm thẻ tre rút đỏ, vàng, đen và trắng không rõ, Đông Nam và Tây Bắc hòa thuận. Bài thơ này mô tả một vị thánh nhân mang lại hạnh phúc cho thế giới. Con người trên thế gian không phân biệt màu da, được cứu và cảnh tượng thịnh thế hòa hợp thế giới. Bài tụng của tượng thứ 44 nói rằng, Trung Quốc ngày nay có thánh nhân, dẫu không hào kiệt cũng chu thành, tứ phương dịch lại là thiên tử, bỉ cực Thái Lai chín nước xuân. Bài thơ này nói rằng ngày nay ở Trung Quốc đã xuất hiện thánh nhân, dù không phải là anh hùng nhưng cũng có thể thành công. Tất cả các quốc gia bốn phương đều đang dịch các tác phẩm của người này và gọi ông là sứ giả của trời. Cuối cùng, thế giới tràn đầy xuân sắc nghênh đón thịnh thế. Bài tụng của tượng thứ 47 nói, không vương không đế định càn khôn, đến từ điền viên đệ nhất nhân, đem sách cổ xưa nhiều người đọc, nghĩa ngôn lập tức thấy anh minh. Bài thơ này nói rằng thánh nhân không phải vì làm vương làm đế tới định càn khôn. Thánh nhân đến từ trong dân gian, không phải hoàng gia, cũng chẳng phải tể phủ. Nhưng thánh nhân hiểu rõ văn hóa truyền thống, ý tưởng của ông được mọi người công nhận. Thiêu Bính Ca của Lưu Bá Ôn vào thời nhà Minh, còn được gọi là Đế sư vấn đáp ca, cũng dự đoán rằng khi nhân loại bước vào thời kỳ cuối cùng, thánh nhân phương Đông sẽ cứu thế giới. Hãy cùng xem Chu Nguyên Chương và Lưu Bá Ôn nói gì trong một vấn một đáp. Đế hỏi, cuối cùng ai sẽ truyền đạo? Ôn đáp, có thơ làm chứng. Không tướng tăng cũng không tướng đạo, đội mũ lông dê 4 lạng. Phật thật không ở trong chùa, ông cai quản Di Lặc nguyên đồ giáo. Đế hỏi, Phật Di Lặc giáng phàm ở đâu? Ôn đáp, hãy nghe thần nói. Tương lai giáo chủ giáng trần, không ở tướng phủ làm quan viên, không ở hoàng cung làm thái tử, không ở tăng môn và đạo quán, ở trong ngôi nhà tranh nghèo, yên nam triệu bắc rắc vàng. Đoạn đối thoại này là nói rằng thánh nhân không phải là hòa thượng, không phải là đạo sĩ hay hoàng tử. Người này sinh ra trong một gia đình dân thường nghèo. Bài viết này đã đề cập tới rất nhiều lời tiên tri trong thời cổ đại và hiện đại ở cả phương Đông và phương Tây.
vào thời khắc tai họa sẽ xuất hiện một vị thánh giả ở phương Đông, truyền tới ánh sáng và dẫn dắt nhân loại. Hy vọng kiếp này chúng ta sẽ may mắn gặp được vị thánh nhân này để được giải cứu và bước sang một kỷ nguyên mới. Xin chào các quý khán giả yêu thương của kênh Duyên Vạn Cổ. Trong thần thoại Hy Lạp và La Mã cổ đại, tất cả các học thuyết về tôn giáo và triết học đều bắt nguồn từ thần Hermes. Trong thần thoại Hy Lạp, Hermes là người sứ giả của Thượng Đế, nhưng thực tế ông là một nhà tiên tri vĩ đại. Ông tiên tri đến một phong trào tinh thần dựa trên trở thành người tốt trong thời kỳ cuối cùng của thế giới. Tiên đoán nói rằng sẽ có một đại giác giả giáo hóa nhân loại với lòng từ bi, hướng dẫn con người trở thành người tốt, cuối cùng đưa thế giới trở lại trạng thái tốt nhất. Ngày hôm nay chúng tôi xin mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu những lời tiên tri sấm truyền của người Hy Lạp cổ đã để cho hậu thế chúng ta ngày nay ngay sau đây. Từ những tiên đoán của Hermes, chúng ta có thể thấy rằng để hướng sự chú ý của con người về Thượng Đế, trong tương lai sẽ có một khoảng thời gian khi tự nhiên bị mất cân bằng, cuộc sống của con người sẽ bị rối loạn, thế giới tinh thần của con người bị sụp đổ, chiến tranh, dịch bệnh, các loại bệnh tật gây chết người, thiên tai, hạn hán và các thảm họa khác. Thời đại chúng ta đang sống được Jnana Yoga của Ấn Độ gọi là thời kỳ chịu đựng thảm họa và chuyển đổi thế giới tinh thần, hoặc ngày tận thế như Chúa Giêsu đã nói. Một số đoạn trích từ lời tiên tri của ông gồm: tôn giáo sẽ không còn tồn tại, chỉ còn lại những câu chuyện trống rỗng về tôn giáo. Trẻ em sẽ không còn tin vào tôn giáo nữa. Sự sùng kính tôn giáo chỉ còn lưu lại trên tấm bia đá. Lúc đó con người sẽ cảm thấy chán nản với cuộc sống tinh thần. Họ sẽ không còn tin rằng còn có điều gì đáng tôn trọng hoặc ai đáng sùng bái trên thế gian này. Họ sẽ coi tôn giáo là gánh nặng của họ và họ sẽ coi thường tôn giáo. Họ sẽ không còn yêu thương thế giới này, những tác phẩm tuyệt vời của Thượng Đế. Họ sẽ quên đi sự tồn tại của Thượng Đế toàn năng. Sau đại hồng thủy, nạn đói, dịch bệnh, các bệnh tật mới, chiến tranh và các loại thảm họa khác, tất cả các tôn giáo sẽ bị sụp đổ. Chỉ khi đó con người mới hướng nhìn về phía Thượng Đế. Bóng tối sẽ chiến thắng ánh sáng, sự sống còn tệ hơn cái chết. Không ai còn ngước mắt nhìn lên bầu trời. Những người sùng kính thần sẽ bị xem là bị bệnh tâm thần. Những kẻ không tôn thờ thần sẽ được xem là thông minh. Kẻ điên được coi là người dũng cảm, kẻ ác lại được coi là người tốt. Về việc linh hồn bất diệt hoặc sự sống vĩnh viễn, họ sẽ cười nhạo và cho đó là điều giả tưởng. Không ai còn tin hoặc đề cập đến sự tôn kính và sùng bái Thượng Đế. Trái đất không còn vững vàng, biển khơi không còn thuyền đi, bầu trời không còn ngôi sao. Các hành tinh cũng không còn được sắp xếp theo quỹ đạo. Trái cây trên mặt đất sẽ mục nát, đất đai sẽ cằn cỗi, không khí sẽ ngừng lưu thông. Sau thảm họa, thế giới sẽ suy lão. Không có tôn giáo, mọi thứ sẽ hỗn loạn và những điều tốt đẹp sẽ biến mất. Đó sẽ là thời kỳ hỗn loạn, mọi giá trị đạo đức sẽ dần biến mất, đầu óc con người tràn ngập tà ác, bóng tối sẽ bao trùm tâm hồn, nên con người không nhận ra lỗi lầm của mình. Một xã hội suy đồi sẽ nảy sinh, tinh thần con người hỗn loạn. Suy nghĩ, lời nói và việc làm của họ không còn tình thương mà đầy ích kỷ. Con người sẽ theo đuổi cuộc sống vật chất mãnh liệt. Sự theo đuổi này sẽ làm họ cách xa thế giới tinh thần. Một triều đại đen tối sẽ ra đời. Người dân sẽ bị cai trị bởi những chính trị gia độc ác, tham nhũng và ích kỷ, chỉ quan tâm đến tiền bạc và quyền lực. Tự nhiên sẽ mất đi sự ổn định, thảm họa sẽ đến và con người sẽ phải gánh chịu hậu quả. Tất cả điều này đều nói về thời đại mà chúng ta đang sống. Khi tất cả những điều này xảy ra, một vị sư tôn, một người cha, Thượng Đế, một vị thần chí cao vô thượng sẽ đến để sửa chữa mọi thứ. Người sẽ chỉ dẫn những người lạc lối trở lại con đường đúng đắn. Lũ lụt, hỏa hoạn, chiến tranh, bệnh dịch sẽ xuất hiện và cuối cùng cái ác sẽ bị tiêu diệt. Bằng cách này, toàn bộ thế giới sẽ được khôi phục lại trạng thái ban đầu và vũ trụ một lần nữa sẽ trở thành nơi đáng được tôn thờ và tôn trọng. Con người sẽ luôn yêu mến, ca ngợi và chúc tụng thần. Vũ trụ mới được tạo ra, tất cả mọi thứ sẽ được xây dựng lại, trở nên tươi đẹp và thánh thiện. Điều này là ý muốn của Thượng Đế, vì ý muốn của Thượng Đế không có điểm bắt đầu, người mãi mãi như vậy. Thượng Đế sẽ dựng lại con đường tinh thần đúng đắn của thời đại này theo ý muốn của riêng người. Thượng Đế toàn năng đã sai Giêsu cũng như nhiều vị thần khác đến để cứu rỗi nhân loại khỏi con đường lạc lối. Từ 5.100 năm trước đến năm 1973, có tổng cộng 2.444 vị thần được phái xuống trần gian để giúp con người tìm kiếm sự giải thoát tâm linh.
mặc dù hệ thống của họ không phải là toàn diện. Bây giờ đến lượt một vị sứ giả mới đến trái đất để quy chính lại tất cả mọi thứ. Có thể vị sứ giả này đã sinh ra và đang chuẩn bị để cứu rỗi chúng ta sẽ biết đến sự tồn tại của người. Chúng ta cần phải suy ngẫm về lời dạy của Chúa Giêsu. Người được gọi thì nhiều, nhưng người được chọn thì ít. Những người được chọn cũng phải trở thành những người tốt, làm những việc lành, tư tưởng và hành vi cũng phải đúng đắn. Vì vậy, để tiếp cận với Thần một cách nhanh hơn, chúng ta không được đi chệch khỏi con đường tâm linh chân chính mà đấng giác ngộ vĩ đại này đã chỉ ra cho chúng ta. Cuốn sách Sibyllai liên quan tới sự tồn vong của Hy Lạp, trong đó ghi lại những lời sấm truyền bí ẩn của các thầy tu Etruscan. Sibyllai là cuốn sách ghi chép lại những lời sấm truyền của người La Mã cổ đại. Theo truyền thuyết, hoàng đế La Mã Tarquinius Superbus, vị vua huyền thoại thứ 7 của La Mã, được một bà cụ bí ẩn xin diện kiến. Bà đã đưa cho ông một cuốn sách ghi chép lời tiên tri để dẫn dắt thành Rome qua nhiều thế kỷ. Mỗi khi thành Rome gặp khó khăn, nó giống như một giải pháp để mọi người tìm đến. Có rất ít thông tin liên quan đến cuốn sách. Nó được cho là được viết bởi các thầy tiên tri Cumin của Etruscan ở những năm đầu thời đại Roman. Vậy họ là ai và tại sao cuốn sách này lại thường xuất hiện trong các tác phẩm nghệ thuật cũng như đền thờ Thiên Chúa? Những nhà tiên tri Etruscan nổi tiếng. Người Etruscan từ lâu được coi là một trong những nhân tố bí ẩn cổ xưa nhất với những kim tự tháp chôn giấu dưới lòng đất do chính họ xây dựng nên. Etruscan là một nền văn minh cổ từng tồn tại ở khu vực mà ngày nay tương ứng với vùng Toscana, Ý. Nền văn minh Etruscan tồn tại từ khoảng thời gian có những bản khắc cổ sớm nhất bằng tiếng Etruscan vào năm 700 trước công nguyên, trước khi bị đồng hóa với Cộng hòa La Mã vào thế kỷ thứ 1 trước công nguyên. Ở thời kỳ đỉnh cao, khi mà Roma và Vương quốc La Mã vẫn còn đang ở giai đoạn khai sinh, thì nền văn minh Etruscan đã phát triển rực rỡ với liên minh 3 thành phố Etruria ở thung lũng Po, Latium và Campania. Roma được thành lập ở khu vực trong hoặc gần với lãnh thổ Etrusca. Có bằng chứng cho rằng người Etrusca đã thống trị Roma trước khi bị quân La Mã đánh chiếm năm 396 trước công nguyên. Những thành tựu của họ đã được người La Mã kế thừa và sử dụng, mà ngày nay chúng ta vẫn nghĩ là do chính người La Mã sáng tạo nên. Trong đó nổi tiếng nhất là cuốn sách được cho là thuộc về nền văn minh Etruscan và thuộc về người La Mã sau khi nền văn minh này bị đồng hóa. Vậy bây giờ những cuốn sách này ở đâu? Có thể chúng đã bị thiêu đốt bởi thống chế Stilicho hoặc bị thời gian phá hủy. Thế nhưng nhiều người cho rằng những cuộn giấy này vẫn chờ ngày được con người khám phá. Cumen Sibyl là ai? Cuốn sách được viết bởi các thầy tu Cumen. Họ là những người ghi lại lời sấm truyền Apollonian ở Cumen, một vùng thuộc địa Ai Cập gần Naples, Ý. Những bà bói này thường đi lang thang và rao bán những cuốn sách tiên tri của mình. Họ là những người rất nổi tiếng ở La Mã, Ai Cập cổ đại và được sứ giả Herodotus nhắc tới trong câu chuyện với vị vua Tarquinius Superbus. Bà cụ và vua Tarquinius Superbus. Có một câu chuyện từ rất lâu kể về vua Tarquinius Superbus và bà bói lang thang tìm cách bán cho ông những cuốn sách tiên tri ghi lại vận mệnh và thời khắc quan trọng của Rome. Tarquinius Superbus sinh năm 535 và mất năm 495 trước công nguyên, là vị vua huyền thoại thứ 7 và cũng là vị vua cuối cùng của La Mã. Ông cai trị kể từ năm 535 trước công nguyên cho đến năm 509 trước công nguyên, dẫn đến việc Cộng hòa La Mã được thành lập. Ông thường được gọi là Tarquin kiêu hãnh, vốn xuất phát từ danh hiệu Superbus, một từ trong tiếng Latin có nghĩa là tự hào, kiêu ngạo, cao quý. Dòng họ Tarquin có nguồn gốc là người Etrusca. Có lẽ cũng vì thế mà bà thầy bói có ý định bán cho vị vua đồng hương này những câu chuyện được kể lại vô cùng thú vị. Khi vị vua này đáng ra đã có thể mua toàn bộ cuốn sách, nhưng vì keo kiệt mà chỉ có 3 trong số chúng với giá như ban đầu. Ban đầu bà cụ yêu cầu bán cho ông ta 9 cuốn sách bí ẩn với giá rất cao và vị vua này đã từ chối. Trong lúc vị vua này thương lượng với một mức giá rẻ hơn thì bà cụ cương quyết không bán nó với giá thấp hơn. Bà đã xé 3 trong số 9 cuốn sách và ném nó vào trong lửa. Bà làm tương tự với 3 cuốn nữa khi vị vua này vẫn yêu cầu giảm giá. Cuối cùng ông phải mua 3 cuốn còn lại với giá như cũ, mặc dù nếu ban đầu đồng ý thì ông đã có 9 cuốn nguyên vẹn. Cuốn sách bảo hộ của Hy Lạp. Theo truyền thuyết của người Hy Lạp, cuốn sách này xuất hiện giữa thời kỳ Solon và Cyrus. Mỗi khi La Mã xảy ra khủng hoảng hay biến động, cuốn sách sẽ trở thành cẩm nang hướng dẫn họ vượt qua chúng. Viện Nguyên lão La Mã là những người sở hữu cuốn sách bí ẩn này.
Chúng được trông giữ vô cùng nghiêm ngặt trong một căn phòng bên dưới đền Jupiter tại Capitol. Mỗi khi La Mã gặp chuyện khó khăn, những nguyên lão sẽ thỉnh cầu một hội đồng gồm 10 người bí mật. Họ lưu giữ cuốn sách trong bí mật và an toàn. Họ được miễn các nghĩa vụ xã hội và sống tách rời với công chúng. Trong cuốn sách này ghi chép những lời tiên tri về động đất, mưa đá, đại dịch, chiến tranh, giúp cho những người sở hữu có thể dùng nó để đề phòng và vượt qua chúng. Khi đền thờ Jupiter bị thiêu rụi năm 83 trước công nguyên, những cuốn sách này cũng không cánh mà bay, do đó sự tồn tại của nó vẫn là một bí ẩn. Có giả thuyết cho rằng các vị nguyên lão đã gửi chúng tới nhiều nơi khác nhau, tới Ilium, Epirus, Samos, Sicily và châu Phi để chúng được an toàn và đưa về khi ngôi đền mới được xây xong. Theo nhà thơ Rutilius Claudius Nammatianus, thống chế Flavius Stilicho đã đốt nó đi vì nó gây nguy hiểm cho vương triều của ông ta. Bí ẩn về cuốn sách trở thành một huyền thoại xuất hiện trong nghệ thuật và thi ca. Trong tác phẩm Nhà nguyện Sistina của bậc thầy Michelangelo vẫn còn lưu lại hình ảnh về những bà bói Cumin như một minh chứng về sự tồn tại của cuốn sách tiên tri bí ẩn. Nhà sử học người Mỹ, tiến sĩ Adrienne Mayor mới cho biết người Hy Lạp cổ đại đã có những tiên tri chính xác về sự phát triển của công nghệ hiện đại như trí tuệ nhân tạo, robot Android, xe tự lái. Điều này khiến nhiều người không khỏi bất ngờ và cảm thấy khó tin. Theo tiến sĩ Adrienne Mayor, thần thoại Hy Lạp đã tiên đoán chính xác xu hướng công nghệ mà con người ngày nay đang theo đuổi. Người Hy Lạp cổ đại đã gửi gắm nhiều thông điệp và dự đoán tương lai trong những vị thần mà họ tôn sùng. Tiến sĩ Mayor cho biết, nhiều vị thần trong thần thoại Hy Lạp dường như chính là những tiên tri về các công nghệ tương lai như trí tuệ nhân tạo, robot Android, xe tự lái. Có lẽ nhiều ông chủ ở thung lũng Silicon nên tham khảo thêm những gì trong thần thoại Hy Lạp, hay nói cách khác là những vị thần thời cổ đại được miêu tả sống cách đây 2.500 năm, tiến sĩ Mayor chia sẻ. Để lý giải vấn đề này, tiến sĩ Mayor đưa ra dẫn chứng là thần Hephaestus của người Hy Lạp thời cổ đại. Đây là vị thần của kim loại và phát minh, phụ trách việc tạo ra các thứ đồ bằng kim loại đủ kích cỡ. Đây được coi là dự đoán về sự ra đời của robot. Ví dụ tiếp theo được tiến sĩ Mayor nhắc đến là người khổng lồ Talos làm nhiệm vụ canh giữ đảo Crete. Talos là một cỗ máy hình người khổng lồ được chế tạo bởi thần thợ rèn Hephaestus. Toàn thân Talos được đúc bằng đồng. Tiến sĩ Adrienne Mayor cũng cho rằng người Hy Lạp thời xưa đã sớm có những dự đoán về sự phát triển của công nghệ trong tương lai của nhân loại. Những dự báo này đã trở thành sự thật một cách khó tin. Không chỉ thần thoại Hy Lạp, tác phẩm sử thi Odyssey của Homer cũng đề cập tới cách dẫn đường trên biển của đoàn thuyền giống như công nghệ GPS ngày nay. Tác phẩm sử thi Iliad của Homer còn miêu tả một chiếc giá 3 chân mang mật hoa. Nó tương tự như những phương thức giao hàng tự động mà con người đang sử dụng ngày nay. Xin cảm ơn quý vị đã xem hết video này. Các vị quả là một người con chân ái của Đức Phật và trời cao. Chúng tôi, những người làm video, xin chân thành chúc quý vị một ngày tràn đầy hạnh phúc và an nhiên. Xin hãy ủng hộ chúng tôi bằng cách nhấn nút đăng ký ngay cạnh tên kênh của chúng tôi và bấm chọn chuông báo tất cả video để nhận được những thông báo video mới nhất. Một hành động nhỏ của quý vị nhưng là một động lực rất to lớn để cho đội ngũ kênh chúng tôi tiếp tục nỗ lực phục vụ cộng đồng. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo. Thế giới này chính là có những điều tuy là bạn chưa thấy, nhưng không có nghĩa là nó không tồn tại. Có đúng thì có sai, có chính thì có tà, có ma quỷ thì cũng có thần Phật. Thiện ác hữu báo chính là quy tắc tồn tại của sinh mệnh. Trong thời kỳ đặc biệt của lịch sử này, Viên Vạn Cổ luôn mong quý khán thính giả có thể ôm giữ một đức tin chân chính, một trái tim thiện lương và một tấm lòng nhẫn nại. Bởi vì cho đến cuối cùng, gìn giữ chuẩn mực đạo đức mà thần đã khai sáng mới có thể được thần bảo hộ cho sự vĩnh hằng của mỗi từng sinh mệnh chúng ta. Và trên thế giới hiện nay đã có một môn khí công tính mệnh song tu thượng thừa của Phật gia theo nguyên lý chân thiện nhẫn, giúp cho người tập luyện có thể giữ gìn chuẩn mực đạo đức và nâng cao tố chất thân thể. Môn tu luyện đầu tiên được hồng truyền vào năm 1992, qua hơn 30 năm, người truyền người, tâm truyền tâm. Pháp môn này đã truyền rộng ra hơn 100 quốc gia và vùng lãnh thổ, mang lại lợi ích cho hàng trăm triệu người. Các học viên đến từ khắp nơi, đủ mọi tầng lớp xã hội. Họ hành xử theo pháp lý, tự ước thúc bản thân theo tiêu chuẩn đạo đức cao thượng, luôn có một sức khỏe tốt, nội tâm an hòa và hoàn toàn miễn phí. Đường link hướng dẫn tập luyện chúng tôi đã chia sẻ phía trên màn hình.
Nếu quý vị quan tâm, xin mời truy cập để tìm hiểu. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.